Xin chào mọi người, nếu mọi người nghĩ rằng su kem là một món bánh khá phức tạp thì trên thực tế nó hoàn toàn ngược lại. Hôm nay mình sẽ chia sẻ công thức làm bánh su kem cực kỳ dễ và cũng rất ngon miệng nữa. Nếu mọi người không tin thì cùng vào bếp với mình để làm món bánh này nha. Đầu tiên thì mình chuẩn bị phần kem trứng. Ở đây mình có 3 lòng đỏ trứng gà và mình sẽ cho vào là 70g đường và sau đó mình sẽ quậy đều cho đường tan. Và sau đó mình sẽ cho vào là 30g bột bắp. Mình sẽ rây vào một cái rây để cho cái bột nó được mịn ra và mình sẽ quậy đều cho tới khi bột bắp được hòa tan với lại trứng. Và tiếp theo mình sẽ cho vào là 300ml sữa ấm. Sữa này mình làm nóng ở trong lò vi sóng khoảng 2 phút. Sau đó mình sẽ cho từ từ vào hỗn hợp trứng và quậy đều. Sau đó mình sẽ bắt lên bếp và tiếp tục quậy ở lửa trung bình cho tới khi hỗn hợp được đặt lại giống như thế này thì mình sẽ tắt bếp và tiếp tục quậy cho tới khi mà hỗn hợp nó được mịn. Nhớ là đừng để trên bếp lâu quá thì nó sẽ rất là đặc. Và mình sẽ cho vào đây là 15g bơ không muối và mình sẽ quậy. Trong lúc này thì cái kem trứng của mình nó còn nóng nên bơ nó sẽ tan rất là nhanh. Và sau khi bơ tan hết thì mình sẽ cho vào là 5g tinh dầu vani. Nếu như bạn thích thêm mùi vani thì có thể cho thêm. Và sau đó mình sẽ quậy đều cho hỗn hợp được mịn. Giống như thế này thì mình sẽ cho vào một cái tô và mình sẽ lấy cái màng thực phẩm bọc lại và mình sẽ bỏ vào tủ lạnh ít nhất là 3 tiếng đồng hồ cho phần kem nó được lạnh sâu. Còn nếu không thì mình có thể chuẩn bị ngày hôm trước, ngày hôm sau mình đem ra mình làm cũng được. Và bây giờ cho phần vỏ bánh thì mình cho vào là 180ml nước, 90g bơ không muối, 15g đường và 1/4 muỗng cà phê muối. Và mình sẽ đun cho hỗn hợp này sôi lên. Nhớ là phải cho hỗn hợp sôi thật sôi thì mình mới cho bột vào. Và bây giờ hỗn hợp đã rất sôi rồi thì mình sẽ cho vào là 100g bột mì và sau đó mình sẽ tắt bếp và mình sẽ quậy đều cho cái bột nó được hòa quyện với phần bơ. Mình sẽ quậy cho đến khi mà mình không còn thấy cái bột sống nữa, không có còn bột màu trắng đó. Nó đã hỗn hợp, nó đã hòa quyện hết với những cái bơ. Và bây giờ mình sẽ bắt lại lên bếp và mình sẽ tiếp tục quậy cho đến khi mà phần hỗn hợp bột này nó tróc khỏi cái thành nồi và mình chắc ở dưới cái đáy nồi là nó tạo lên một cái lớp màng. Lớp màng như thế này là có nghĩa bột đã đạt. Bây giờ mình sẽ tắt khỏi bếp và mình sẽ tiếp tục quậy và để cho bột được nguội bớt trước khi mình cho trứng vào. Cái này mình quậy và mình để khoảng 5 phút cho cái bột được nguội bớt. Và sau khi cái bột đã nguội bớt thì mình sẽ cho vào là tổng cộng là 3 cái trứng lớn. Mình cho từng cái một vào và quậy đều. Lúc đầu thì nó sẽ lợn cợn giống như vậy, nhưng mà khi mình tiếp tục quậy thì cái bột của mình nó sẽ hòa quyện với trứng thành giống như thế này. Và mình sẽ tiếp tục cho tới khi mà hết trứng. Và đây là một công đoạn khá là mỏi tay, tại vì mình làm ít nên mình không cần xài máy đánh trứng, nên mình sẽ quậy khá là nhiều, tổng cộng khoảng từ 5 tới 7 phút cho bột thật sự được hòa quyện vào nhau và tạo thành một cái
hỗn hợp mịn và bóng giống như thế này. Nhớ là tổng cộng là 3 cái trứng lớn ha. Và để nặn bánh thì hôm nay mình xài cái đuôi Wilton Star 1M để mình nặn bánh. Mình sẽ cho vào cái túi bắt kem và sau đó mình sẽ cho bột vào. Nếu như mà bạn không có cái túi bắt kem hoặc là cái chui nặn bánh thì mình có thể xài cái bao Ziploc cũng được. Thật ra su kem nó không cầu kỳ về cái hình thức bên ngoài, chủ yếu là bánh được nở, rỗng ruột bên trong và phần kem ngon thì đó là một su kem chất lượng rồi. Và cho cái Ziploc này mình cũng cho bột vào. Và mình cũng tạo thành giống như là cái túi bắt kem từ cái bao Ziploc giống như thế này. Và nhớ là mình sẽ làm nóng lò ở 375 độ F hoặc là 190 độ C trước khi mình nặn bánh ha. Và hôm nay mình xài cái mâm có cái tấm silicone để mình nặn bánh. Nếu như bạn không có tấm này thì mình nhớ là lót giấy nén để cho bánh khỏi bị dính. Và mình sẽ nặn bằng cái túi bắt kem trước giống như hình cái bông, và bây giờ là cái bao Ziploc giống như thế này. Mình thích bánh rất là bự để cho có nhiều kem. Nếu như bạn không thích thì bạn có thể nặn những cái chiếc bánh nhỏ hơn. Mình làm ra được tổng cộng là khoảng 15 cái lớn và một cái nhỏ. Nếu như mình thích thì mình có thể làm thành 20 tới 25 cái nhỏ và sau đó mình sẽ nướng ở 370 độ F trong vòng 30 phút. Nhớ là đủ 30 phút nha. Và bây giờ để cho phần kem được thêm ngon hơn thì mình sẽ cho vào đây là 100ml hoặc 150ml kem whipping cream và cho vào là 15g đường. Nếu bạn nào thích ăn kem nhiều thì xài 150ml, còn ít thì 100ml. Và mình sẽ đánh cho tới khi mà kem nó vừa đứng tới giống như là medium peak, giống như thế này là được. Và sau đó mình sẽ đem phần kem trứng đã được làm lạnh và cho vào phần kem whipping. Và sau đó mình sẽ dùng máy đánh trứng và đánh lên khoảng 20 cho tới 30 giây cho tới khi mà phần kem trứng và kem whipping nó được hòa quyện vào nhau giống như thế này là được rồi. Ta-da! Vậy là bánh của mình sau 30 phút đã được ra lò. Nhìn bánh nở có đẹp không nào? Wow! Bây giờ mình sẽ xếp bánh ra để cho bánh nguội khoảng 15 phút trước khi mà mình bơm kem vào. Tại vì khi mà mình bơm kem thì mình muốn bánh thật nguội, nếu không kem sẽ bị chảy. Giờ mình sẽ dùng kéo cắt ở phía dưới hình chữ thập của bánh giống như thế này để tí nữa mình bơm kem vào. Mình có thể cắt ngang bánh. Thật ra bánh su kem nó không cầu kỳ lắm về cách bơm kem vào. Và bây giờ mình sẽ bỏ kem vào túi bắt kem. Và mình sẽ nặn kem vào bánh. Mình nặn vào những cái lỗ mà mình đã dùng kéo cắt lúc nãy như thế này. Nhớ là nặn thật nhiều kem tại vì mình rất là thích ăn kem. Và đối với những cái bánh mà mình cắt ngang thì mình sẽ bơm kem vào và mình sẽ dùng 2 cái chocolate chip để trang trí giống như là 2 cái mắt. Và bây giờ mình sẽ cắt ra cho mọi người xem là bánh su kem của mình nó ngon như thế nào nha. Ta-da! Nhìn có hấp dẫn không nào? Cái bánh su kem này, cái kem của nó rất là ngon. Đảm ăn một lần là sẽ muốn ăn lần thứ hai. Chúc mọi người thành công với công thức này của mình. Và đừng quên là đăng ký và subscribe cho channel của mình. Cảm ơn mọi người.